Hôm nay tôi muốn kể cho các bạn nghe một câu chuyện về một người cha khuyết tật. Ông đã phải học lại từ những dòng chữ run rẩy sau nhiều năm rồi xa trường lớp. Và chính hành trình đầy khó khăn đó đã giúp ông dạy cho con trai mình một bài học rất lớn trong cuộc đời: sức mạnh của sự kiên trì. Khó quá hả con? Con viết xấu quá bỏ ơi. Không sao, chạm thôi, từng chút một. Có những lúc bố còn không cầm nổi bút, nhưng chỉ cần kiên trì từng chút mỗi ngày, con sẽ đi rất xa. Dạ. Một đầu, một buổi tối học bài. Buổi tối trong căn nhà nhỏ yên tĩnh hơn thường lệ. Ngoài cửa sổ, gió thổi nhẹ làm tán lá xào xạc. Ánh đèn vàng trong phòng khách hắt xuống bàn học tạo thành một vùng sáng ấm áp. Trên chiếc bàn học nhỏ đặt sát tường, cậu bé 7 tuổi đang ngồi cúi đầu tập viết bài. Trên trang vở là những dòng chữ còn rất vụng về. Nét chữ lúc to lúc nhỏ, có chỗ nghiêng sang trái, có chỗ lại siêu sang phải. Cậu bé cắn môi, chăm chú viết thêm vài chữ nữa. Chiếc bút chì di chuyển chậm chạp trên trang giấy. Viết được thêm một dòng, cậu dừng lại, nhìn. Cậu thở dài. Cậu đưa tay xóa đi một chữ viết chưa đẹp, rồi viết lại. Nhưng chữ mới vẫn chưa ngay ngắn hơn bao nhiêu. Cậu bắt đầu cau mày. Sau vài phút cố gắng nữa, cậu bực bội đặt mạnh cây bút xuống bàn. Cạch, âm thanh nhỏ nhưng phá vỡ sự yên tĩnh của căn phòng. Cậu bé khoanh tay lại, nhìn chằm chằm vào cuốn vở như thể cuốn vở vừa làm điều gì đó sai. Một lúc sau cậu nói, giọng đầy chán nản. Con viết mãi mà vẫn xấu. Cậu cúi đầu xuống. Con không làm được đâu bố. Ở phía bên kia căn phòng, người bố đang ngồi trên chiếc xe lăn trước bàn làm việc. Chiếc máy tính vẫn đang sáng màn hình. Ông vừa làm việc, vừa thỉnh thoảng nhìn sang phía bàn học của con. Khi nghe con nói vậy, ông dừng tay. Ông quay chiếc xe lăn lại một chút để nhìn rõ hơn. Trên bàn học, cậu bé vẫn đang nhìn cuốn vở với vẻ mặt buồn bã. Những ngón tay nhỏ của cậu xoay xoay cây bút chì như thể không biết nên làm gì tiếp theo. Người bố lặng im vài giây. Ông nhìn những dòng chữ non nớt trên trang vở. Rồi ông nhìn sang khuôn mặt đang xịu xuống của con trai. Ông nhẹ nhàng hỏi, con thấy khó lắm à? Cậu bé gật đầu. Bạn con viết đẹp hơn nhiều. Cậu ngập ngừng một chút rồi nói tiếp, con viết chậm nữa. Người bố khẽ mỉm cười. Ông lăn chiếc xe lăn lại gần bàn học của con. Bánh xe lăn nhẹ trên nền nhà. Ông dừng lại bên cạnh cậu bé. Ông nhìn xuống cuốn vở. Những dòng chữ tuy còn nguệch ngoạc nhưng vẫn đầy cố gắng. Ông đặt tay nhẹ lên bàn, rồi chậm rãi nói, con biết không? Cậu bé ngẩng đầu lên. Người bố nhìn con, giọng trầm và chậm. Có những lúc, bố còn không cầm nổi bút. Cậu bé chớp mắt. Cậu nhìn xuống đôi tay của bố, rồi nhìn lại cây bút trên bàn. Khuôn mặt cậu hiện lên sự ngạc nhiên. Thật hả bố? Người bố khẽ gật đầu. Ông mỉm cười, một nụ cười nhẹ nhưng đầy ký ức. Ông nói, Ông nhìn ra ngoài cửa sổ một chút, như thể đang nhớ lại điều gì đó rất xa. Rồi ông quay lại nhìn con trai. Để bố kể con nghe. Ông nói chậm rãi, bố đã học lại như thế nào. 2. Tuổi trẻ, khi mọi thứ thay đổi. Người bố khẽ tựa lưng vào chiếc xe lăn. Ánh đèn trong phòng vẫn sáng dịu dàng. Cậu bé ngồi yên, hai tay đặt trên bàn, lắng nghe. Người bố bắt đầu kể. Ngày xưa, khi bằng tuổi con bây giờ, bố cũng đi học như bao bạn khác. Giọng ông trầm và chậm. Bố chạy rất nhanh, có khi còn chạy nhanh hơn nhiều bạn trong lớp. Ông khẽ cười. Bố cũng đá bóng, chạy nhảy, leo trèo khắp nơi. Cậu bé nhìn bố, có vẻ hơi bất ngờ. Trong suy nghĩ của cậu, bố lúc nào cũng ngồi trên xe lăn. Thật khó tưởng tượng bố từng chạy nhảy như vậy. Người bố tiếp tục. Nhưng khi bố lớn hơn một chút, mọi thứ bắt đầu thay đổi. Ban đầu chỉ là những điều rất nhỏ. Có những ngày đi học về, chân bố cảm thấy mỏi hơn bình thường. Lúc đầu bố nghĩ chắc là do chạy nhiều. Nhưng rồi cảm giác đó lặp lại ngày càng nhiều. Dần dần, chân bố yếu đi. Không còn chạy nhanh như trước nữa. Có lần trong giờ thể dục, khi các bạn chạy vòng quanh sân, bố chạy được một lúc thì phải dừng lại. Chân nặng như đeo đá. Cậu bé khẽ hỏi, bố bị đau chân à? Người bố lắc đầu nhẹ. Không hẳn là đau, chỉ là
càng ngày càng yếu. Một thời gian sau, không chỉ chân, đôi tay của bố cũng bắt đầu mỏi nhanh hơn. Khi viết bài trong lớp, viết được một lúc thì tay đã thấy căng và run nhẹ. Những nét chữ dần trở nên xấu hơn trước. Có hôm, cô giáo đi ngang qua bàn và hỏi: "Sao hôm nay chữ em run vậy?" Bố chỉ biết cười. Lúc đó bố cũng chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Thời gian trôi qua, những việc trước đây rất bình thường bỗng trở nên khó hơn. Leo cầu thang lên lớp thấy nặng nhọc, chạy theo bạn bè thấy chậm hơn, cầm bút viết lâu thấy tay mỏi. Cậu bé ngồi nghe chăm chú. Người bố nhìn xuống đôi tay mình, rồi ông tiếp tục kể. Rồi có một ngày, ông dừng lại một chút. Bố nhận ra mình không còn theo kịp các bạn nữa. Trong giờ thể dục, khi cả lớp chạy, bố là người về cuối. Trong lớp học, khi các bạn viết xong bài, bố vẫn còn đang viết những dòng cuối. Có những hôm tay run đến mức chữ viết gần như không còn ngay ngắn. Cậu bé khẽ hỏi: "Lúc đó bố có buồn không?" Người bố khẽ gật đầu. "Có chứ." Ông nói nhỏ: "Rất buồn. Nhưng điều khó khăn nhất vẫn chưa đến." Một thời gian sau, việc đi lại của bố ngày càng khó khăn. Chân yếu đến mức bước đi cũng không còn vững. Gia đình đưa bố đi khám nhiều nơi. Cuối cùng bác sĩ nói rằng căn bệnh của bố sẽ khiến cơ thể yếu dần theo thời gian. Ngày nghe tin đó, bố còn rất trẻ. Bố không hiểu hết mọi thứ. Nhưng bố hiểu một điều: mọi thứ sẽ không còn như trước nữa. Việc đi học cũng trở nên khó khăn hơn từng ngày. Cuối cùng, bố phải nghỉ học một thời gian dài. Bạn bè vẫn tiếp tục đến trường mỗi ngày, còn bố thì ở nhà. Buổi sáng khi nghe tiếng trống trường vang lên từ xa, bố chỉ biết ngồi trong nhà, nhìn ra con đường nơi các bạn vẫn đi học. Người bố dừng lại một chút. Căn phòng lại trở nên yên tĩnh. Cậu bé nhìn bố, đôi mắt mở to. Người bố khẽ nói: "Có những lúc bố đã nghĩ rằng..." Ông nhìn xuống bàn học của con. Giọng ông trầm xuống: "Có lẽ mình sẽ không thể học tiếp nữa." 3. Những năm tháng im lặng. Người bố dừng lại một chút sau câu nói cuối. Căn phòng trở nên yên tĩnh. Chỉ còn tiếng gió nhẹ ngoài cửa sổ và tiếng kim đồng hồ tích tắc trên tường. Cậu bé ngồi im lặng, mắt vẫn nhìn vào bố. Người bố khẽ thở ra một hơi chậm rãi, rồi tiếp tục câu chuyện. "Bố kể tiếp đi ạ. Thời gian sau khi nghỉ học thì thế nào hả bố?" Sau khi nghỉ học, thời gian trôi qua rất chậm. Ban đầu bố nghĩ mình chỉ nghỉ một thời gian ngắn thôi, có thể vài tuần hoặc vài tháng. Nhưng rồi ngày này qua ngày khác, bố vẫn ở nhà. Mỗi buổi sáng, khi mặt trời vừa lên, bố thường ngồi ở chiếc ghế gần cửa sổ. Từ chỗ đó, bố có thể nhìn ra con đường nhỏ trước nhà. Con đường mà trước đây, mỗi ngày bố đều đi qua để đến trường. "Bố có thấy các bạn đi học không?" Buổi sáng nào cũng vậy. Từng nhóm học sinh đi ngang qua. Có người đi bộ, có người đạp xe. Có tiếng cười nói rộn ràng. Thỉnh thoảng bố còn nhìn thấy vài người bạn cũ. Các bạn mặc đồng phục, đeo cặp sách, vừa đi vừa trò chuyện rất vui vẻ. Bố nhìn theo cho đến khi họ khuất dần ở cuối con đường. Rồi con đường lại trở nên yên lặng. "Còn ở trong nhà thì sao ạ?" Trong nhà, không gian rất tĩnh. Không còn tiếng trống trường, không còn tiếng bạn bè gọi nhau, không còn những giờ ra chơi ồn ào. Chỉ có những ngày dài trôi qua chậm chạp. Có những lúc bố mở lại những cuốn sách cũ. Những cuốn sách vẫn còn trên bàn học. Bố lật từng trang, nhìn những dòng chữ quen thuộc, nhưng rồi lại khép lại. Vì lúc đó bố nghĩ rằng có lẽ mình sẽ không dùng đến chúng nữa. "Tại sao lại không dùng đến nữa hả bố?" Nhiều người xung quanh bắt đầu nói những câu như vậy. Thôi nghỉ học cũng được, ở nhà cho khỏe, sau này làm việc gì nhẹ nhàng thôi. Họ nói với ý tốt, không ai muốn bố phải cố gắng quá nhiều. Nhưng mỗi lần nghe những câu đó, trong lòng bố lại thấy nặng hơn một chút. Vì dù ở nhà lâu như vậy, bố vẫn chưa thể bỏ được một điều. Bố vẫn muốn học. Bố nhớ trường lớp lắm phải không bố? Có những buổi chiều, bố lại ngồi bên cửa sổ. Ánh nắng chiếu nghiêng qua khung cửa. Bố nhìn ra con đường quen thuộc, nhìn những học sinh tan trường đi ngang qua. Tiếng nói chuyện, tiếng cười, tiếng bánh xe đạp lăn trên mặt đường. Tất cả những âm thanh đó khiến bố nhớ lại những ngày còn đi học. Những buổi sáng vội vã đến lớp, những giờ học ngồi bên cạnh bạn bè, những lần làm bài kiểm tra, những lần bị thầy cô nhắc nhở.
những điều rất bình thường, nhưng lúc đó bố lại rất nhớ. Chắc lúc đó bố buồn lắm. Có những ngày bố ngồi rất lâu như vậy, chỉ nhìn ra ngoài, không nói gì, cũng không biết phải làm gì tiếp theo. Thời gian cứ thế trôi, chậm rãi, yên lặng. Nhưng sâu trong lòng bố vẫn còn một điều chưa bao giờ biến mất. Một suy nghĩ nhỏ nhưng cứ lặp đi lặp lại. Có lẽ một ngày nào đó, người bố nhìn sang con trai, ông mỉm cười nhẹ. Mình sẽ học lại. 4. Quyết định bắt đầu lại. Người bố nhìn xuống đôi bàn tay của mình một lúc, như thể ông đang nhớ lại một khoảnh khắc rất quan trọng trong cuộc đời. Cậu bé vẫn ngồi yên, lắng nghe. Bố kể tiếp đi ạ. Người bố tiếp tục kể. Thời gian trôi nhanh hơn bố nghĩ. Những ngày ở nhà tưởng chừng rất dài, nhưng rồi năm này qua năm khác, bạn bè cùng tuổi với bố bắt đầu lớn lên. Có người học lên cao hơn, có người đi làm. Dạ. Thỉnh thoảng bố gặp lại vài người bạn cũ. Có người mặc đồng phục công ty, có người chạy xe đi làm mỗi sáng. Họ nói chuyện về công việc, về cuộc sống. Bố nghe và mỉm cười. Nhưng khi họ rời đi, trong lòng bố lại trống trải. Sao bố lại thấy trống trải ạ? Một buổi chiều nọ, bố lại ngồi bên cửa sổ quen thuộc. Ánh nắng chiều chiếu vào căn phòng. Ngoài con đường trước nhà, mọi người vẫn đi lại vội vã. Bố nhìn thấy một người bạn cũ đi ngang qua. Bạn ấy dừng lại một chút, chào hỏi. Hai người nói chuyện vài câu. Bạn kể rằng vừa mới đi làm ở một nơi mới. Sau đó bạn vội vã đi tiếp. Bố nhìn theo cho đến khi bóng dáng bạn khuất dần. Căn phòng lại trở nên yên tĩnh. Hôm đó, bố chợt nhận ra một điều. Điều gì thế bố? Thời gian không dừng lại. Mọi người vẫn tiếp tục bước về phía trước. Chỉ có mình bố là vẫn đứng yên ở một chỗ. Cũng trong khoảng thời gian đó, bố bắt đầu để ý nhiều hơn đến bố mẹ của mình. Tóc của ông bà đã bạc đi nhiều. Bố mẹ vẫn chăm sóc bố mỗi ngày, nhưng bố biết rằng họ cũng đang già đi từng ngày. Một suy nghĩ bắt đầu xuất hiện rõ ràng hơn trong đầu bố. Nếu mình cứ ở đây mãi, sau này mình sẽ thế nào? Thế rồi sao hả bố? Ý nghĩ đó khiến bố suy nghĩ rất lâu. Đêm hôm đó bố gần như không ngủ. Bố nằm nhìn lên trần nhà, nghĩ về rất nhiều điều. Về những ngày còn đi học, về những cuốn sách vẫn nằm trên bàn, về những ước mơ mà bố từng có khi còn nhỏ. Cuối cùng, bố tự hỏi mình một câu rất đơn giản. Câu gì ạ? Nếu mình không thử, thì sao? Câu trả lời đến ngay sau đó. Nếu mình không thử, mình sẽ hối tiếc. Thế là bố quyết định học lại đúng không ạ? Sáng hôm sau, bố ngồi dậy rất sớm. Ánh nắng vừa chiếu qua cửa sổ. Bố nhìn lại bàn học cũ của mình. Những cuốn sách vẫn còn ở đó, phủ một lớp bụi mỏng. Bố đưa tay lau nhẹ lớp bụi trên bìa sách, rồi mở cuốn sách ra. Những dòng chữ quen thuộc hiện ra trước mắt. Lần đầu tiên sau một thời gian rất dài, bố cảm thấy trong lòng mình có một quyết tâm rõ ràng. Bố nói với gia đình, con muốn học lại. Chắc ông bà nội ngạc nhiên lắm ạ. Mọi người đều rất ngạc nhiên, không phải vì họ không tin bố, mà vì ai cũng biết việc đó sẽ rất khó. Chân của bố yếu, việc đi lại không dễ dàng, việc học cũng sẽ vất vả hơn trước rất nhiều. Nhưng lần này bố không còn do dự nữa. Bố biết rằng con đường phía trước sẽ khó, có thể rất khó, nhưng bố vẫn quyết định thử. Bố giỏi quá. Người bố nhìn con trai và mỉm cười. Ông nói chậm rãi. Lúc đó bố không nghĩ mình sẽ đi được bao xa. Bố chỉ nghĩ một điều thôi. Ông dừng lại một chút. Bố phải bắt đầu lại. Những ngày đầu học lại, khó khăn tưởng như không thể. Bố khẽ cầm cái bút chì trên bàn học của con. Bố xoay nhẹ cái bút trong tay như đang nhớ lại một cảm giác rất quen thuộc. Rồi bố tiếp tục kể. Ngày đầu tiên bố cầm bút trở lại, bố mỉm cười nhẹ. Bố mới biết mọi thứ khó đến mức nào. Cầm bút khó lắm hả bố? Sau một thời gian rất dài không viết, đôi tay của bố không còn quen với việc cầm bút nữa. Ngày hôm đó, bố ngồi trước bàn học cũ của mình. Cuốn vở mới đắt ngay ngắn trước mặt. Cây bút nằm trên bàn. Bố nhìn cái bút rất lâu. Một việc tưởng chừng đơn giản, nhưng lúc đó lại khiến bố hơi lo lắng. Rồi bố có viết được ngay không ạ? Cuối cùng bố đưa tay cầm bút. Ngay khi bắt đầu viết dòng đầu tiên, tay bố run nhẹ. Nét bút không đi thẳng.
chữ viết siêu vẹo. Bố dừng lại, hít một hơi thật chậm, rồi viết tiếp. Nhưng chỉ viết được vài dòng, tay đã bắt đầu mỏi. Cảm giác căng ở các ngón tay khiến bố phải dừng lại. Giống con hồi mới tập viết lớp 1 đúng không bố? Tay mỏi lắm ạ. Đúng rồi con. Bố đặt bút xuống bàn, xoa nhẹ bàn tay, nhìn lại trang vở. Chỉ có vài dòng chữ. Nhưng những dòng chữ đó không đẹp chút nào. Có chữ to, có chữ nhỏ, có chữ gần như không đọc được. Bố nhìn trang vở đó rất lâu. Trong đầu xuất hiện một suy nghĩ quen thuộc. Có lẽ mình không làm được. Bố đừng buồn mà, lúc đầu ai cũng viết xấu thôi bố ạ. Suy nghĩ đó xuất hiện rất nhanh, nhưng lần này bố không để nó ở lại quá lâu. Bố nhấc cây bút lên lần nữa, viết thêm một chữ, rồi thêm một chữ nữa. Nhưng chỉ một lúc sau, tay bố lại bắt đầu đau và mỏi. Có những ngày bố ngồi rất lâu trước bàn học, nhưng cuối cùng chỉ viết được vài dòng. Tội nghiệp bố quá. Có những hôm viết chưa hết một trang vở, tay đã không còn đủ sức để tiếp tục. Bố phải dừng lại. Có lúc bố nhìn những dòng chữ siêu vẹo đó và tự hỏi, liệu mình có đang cố gắng vô ích không? Nhưng bố không bỏ cuộc đâu nhỉ. Nhưng rồi bố nhớ lại quyết định của mình. Bố đã nói rằng mình sẽ thử. Và nếu đã thử, thì phải tiếp tục thêm một chút nữa. Vì vậy, bố bắt đầu đặt cho mình một mục tiêu rất nhỏ. Không phải viết thật nhiều, không phải học thật nhanh. Chỉ là mỗi ngày một ít. Mỗi ngày một ít là sao hả bố? Là ngày hôm nay viết vài dòng, ngày mai viết thêm vài dòng nữa. Có thể chậm, có thể rất chậm, nhưng chỉ cần không dừng lại. Bố đặt cây bút lại lên bàn. Bố nhìn con và nói nhẹ nhàng. Có những ngày bố chỉ viết được vài dòng thôi, nhưng bố vẫn viết. Ngày nào cũng vậy, bố của con giỏi quá. Rồi bố nói chậm rãi, vì bố biết nếu mình kiên trì từng chút một, mọi thứ rồi sẽ thay đổi. 6. Con đường đến trường. Bố nhìn ra ngoài cửa sổ một lúc. Như thể bố đang nhớ lại con đường quen thuộc của nhiều năm trước. Rồi bố tiếp tục kể. Nhưng con biết không, việc khó nhất lúc đó không phải là viết. Con hơi nghiêng đầu. Không phải viết ạ? Bố gật đầu. Không, bố nói chậm rãi. Việc khó nhất là đến được lớp học. Sau khi quyết định học lại, bố phải quay trở lại trường. Nhưng lúc đó đôi chân của bố đã yếu hơn rất nhiều. Đi một đoạn ngắn còn được, nhưng đi xa thì gần như không thể. Trong khi đó, trường học lại cách nhà khá xa. Nếu là trước đây, bố có thể đi bộ hoặc đạp xe như bao người khác. Nhưng bây giờ thì không. Ngày đầu tiên đi học lại, cả gia đình đều rất lo. Bố cũng lo, không phải vì bài học, mà vì con đường đến trường. Sáng hôm đó trời còn rất sớm, không khí buổi sáng mát lạnh. Bố đứng trước cửa nhà, nhìn con đường quen thuộc. Con đường mà trước đây bố từng đi qua mỗi ngày. Nhưng hôm nay, bố biết mình không thể tự đi hết con đường đó. Anh trai của bố bước ra, anh cúi xuống trước mặt bố, rồi nói đơn giản, lên đi. Bố ngạc nhiên, anh sẽ cõng em đến trường. Bố do dự một chút, không phải vì không muốn, mà vì bố thấy ngại. Lúc đó bố đã không còn là một đứa trẻ nhỏ nữa. Nhưng anh trai chỉ cười, không sao đâu. Cuối cùng, bố leo lên lưng anh trai cõng bố bước ra khỏi cổng. Con đường buổi sáng lúc đó vẫn còn khá yên tĩnh. Thỉnh thoảng có vài học sinh đi ngang qua. Một vài người nhìn, một vài người mỉm cười chào. Anh trai của bố cứ thế bước từng bước vững vàng. Con đường đến trường hôm đó bỗng trở nên dài hơn bình thường. Bố ngồi trên lưng anh, nhìn xuống con đường phía trước. Trong lòng vừa thấy ngại, vừa thấy biết ơn. Nhưng không phải ngày nào anh trai cũng có thể đưa bố đi học. Có những hôm anh bận việc. Khi đó người thân trong nhà sẽ giúp. Có hôm là một người chú, có hôm là bác hàng xóm gần nhà. Bác ấy sống cách nhà bố chỉ vài căn. Khi biết bố đi học lại, bác thường ghé qua buổi sáng. Bác cười và nói, hôm nay để bác đưa cháu đi. Mỗi ngày, một người khác nhau giúp đỡ. Mỗi ngày, con đường đến chững lại bắt đầu như vậy. Có những hôm trời nắng, có những hôm trời mưa nhẹ. Những con đường đó vẫn phải đi qua.
Bố nhìn con và nói, có những ngày bố cảm thấy con đường đó dài gấp nhiều lần bình thường. Bố mỉm cười nhẹ, nhưng ngày nào bố cũng đến lớp. Rồi bố nói chậm rãi, vì nếu không đi hết con đường đó, bố sẽ không bao giờ quay lại được lớp học. 7. Những ngày lạnh. Người bố khẽ đặt tay lên bánh xe của chiếc xe lăn. Ông xoay nhẹ bánh xe một chút, rồi tiếp tục câu chuyện. Sau một thời gian, chân của bố yếu hơn nữa. Ông nói chậm rãi. Đến lúc đó, bố không thể đi lại được nữa. Chiếc xe lăn này đã ở cùng bố lâu lắm rồi đúng không ạ? Cậu bé nhìn xuống chiếc xe lăn của bố. Dường như lần đầu tiên, cậu nghĩ đến việc chiếc xe lăn này đã xuất hiện từ rất lâu trước khi cậu sinh ra. Người bố tiếp tục kể. Khi việc đi lại trở nên quá khó khăn, bố bắt đầu phải dùng xe lăn. Lúc đầu, bố cảm thấy rất lạ. Mọi thứ bỗng thấp xuống, tầm nhìn khác đi, cách di chuyển cũng khác đi. Những con đường trước đây đi bộ rất bình thường, bây giờ trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Nhưng dù vậy, bố vẫn tiếp tục đi học. Thế bố đến trường bằng cách nào ạ? Mỗi buổi sáng, người thân lại giúp bố đưa xe lăn ra ngoài. Có hôm anh trai đẩy xe, có hôm là người thân trong nhà, có hôm bác hàng xóm lại ghé qua. Chiếc xe lăn lăn chậm trên con đường quen thuộc. Bánh xe đi qua những đoạn đường gồ ghề. Có lúc phải dừng lại nghỉ một chút, có lúc phải đi vòng vì con đường quá khó. Nhưng cuối cùng bố vẫn đến được lớp. Những ngày bình thường đã vất vả, những ngày mùa đông còn khó hơn nhiều. Có những buổi sáng trời lạnh đến mức hơi thở cũng trở thành khói trắng. Gió thổi qua những con đường trống khiến không khí càng lạnh hơn. Mùa đông ngồi ngoài trời lạnh như thế chắc bố buốt lắm ạ. Khi ngồi trên xe lăn ngoài trời lạnh lâu, đôi chân của bố gần như mất cảm giác. Chúng lạnh đến mức tê cóng. Có khi đến lớp rồi, bố vẫn phải ngồi yên một lúc rất lâu để cơ thể dần ấm lại. Trong lớp học, các bạn bắt đầu mở sách, tiếng giấy lật sột soạt, tiếng bút chạm vào vở. Còn bố thì ngồi trước bàn học, đôi tay vẫn còn lạnh. Những ngón tay cứng lại vì gió lạnh buổi sáng. Khi cầm bút, bố phải chờ một lúc để tay quen dần. Nhưng dù tay lạnh, dù cơ thể mệt, bố vẫn mở vở ra rồi viết từng chữ, chậm rãi. Có lúc nét chữ run hơn bình thường, có lúc phải dừng lại để xoa tay, nhưng rồi lại viết tiếp. Bố kiên trì quá. Người bố nhìn con trai và nói nhẹ nhàng. Có những ngày bố ngồi trong lớp, tay lạnh đến mức cầm bút rất khó. Ông mỉm cười, nhưng bố vẫn viết. Ông đặt tay lên cuốn vở của con, rồi nói chậm rãi. Chỉ cần viết được một chữ, thì viết thêm chữ nữa. Dạ, con hiểu rồi ạ. Con cũng sẽ luôn cố gắng không bỏ cuộc như bố. 8. Những bài thi chậm chạp. Người bố nhìn cuốn vở của con trai một lúc, rồi ông tiếp tục câu chuyện. Đến khi có những bài kiểm tra, mọi thứ lại càng khó hơn. Cậu bé hỏi nhỏ. Vì phải viết nhiều hơn ạ? Người bố gật đầu. Trong lớp học, khi đến ngày làm bài kiểm tra, không khí luôn rất yên lặng. Thầy cô phát đề xuống từng bàn, mọi người nhanh chóng đọc đề. Rồi tiếng bút bắt đầu vang lên khắp lớp. Những cây bút viết rất nhanh trên trang giấy. Có bạn vừa đọc xong đề đã bắt đầu viết. Có bạn viết liên tục không dừng lại. Còn bố thì luôn là người bắt đầu chậm hơn. Không phải vì không hiểu bài, mà vì tay bố không thể viết nhanh. Mỗi chữ đều phải viết cẩn thận, mỗi dòng đều phải viết chậm rãi. Có những lúc khi bố vừa viết xong vài dòng đầu, nhìn lên đã thấy nhiều bạn lật sang trang thứ 2. Tiếng bút xào xạc khắp lớp, không khí im lặng nhưng căng thẳng. Thời gian cứ trôi, kim đồng hồ trên tường nhích từng chút một. Có những lúc bố cảm thấy mình chậm hơn tất cả mọi người, nhưng bố không dừng lại. Bố chỉ tập trung vào bài làm trước mặt, viết từng chữ, rồi từng dòng. Có lần, khi gần hết giờ làm bài, thầy giáo nói, còn 5 phút. Cả lớp bắt đầu viết nhanh hơn. Một số bạn đã đặt bút xuống, một số bạn đang viết những dòng cuối. Còn bố, lúc đó vẫn còn một phần bài chưa viết xong. Tay bố mỏi, nhưng bố vẫn cố gắng viết tiếp, chậm nhưng không dừng lại. Khi thầy giáo nói, hết giờ, bố đặt bút xuống. Trang giấy vẫn chưa hoàn toàn đầy như nhiều bạn khác, nhưng đó là tất cả những gì bố có thể viết trong khoảng thời gian đó. Có những bài kiểm tra như vậy, có những lần bố rời khỏi lớp với cảm giác mình làm chậm hơn mọi người rất nhiều. Nhưng dần dần, bố học được một điều, không phải lúc nào mình cũng có thể nhanh bằng người khác, nhưng mình vẫn có thể đi tiếp theo cách của mình. Người bố nhìn con trai và nói, trong những bài thi đó, bố không nghĩ đến việc phải viết nhanh như người khác nữa. Ông mỉm cười nhẹ, bố chỉ nghĩ một điều thôi. Ông khẽ gõ nhẹ vào cuốn vở của con.
viết xong từng dòng một. 9. Những đêm học bài. Người bố khẽ nhìn về phía chiếc máy tính trên bàn làm việc của mình. Màn hình vẫn sáng, nhưng ông tạm quên công việc. Ông tiếp tục câu chuyện. Nhưng con biết không, những lúc khó nhất không phải ở lớp. Cậu bé hơi ngạc nhiên. Không phải ở lớp ạ? Người bố lắc đầu nhẹ. Không, ông nói chậm rãi. Khó nhất là khi về nhà. Sau một ngày đến lớp, cơ thể của bố thường rất mệt. Việc di chuyển bằng xe lăn, việc ngồi trong lớp nhiều giờ, việc cố gắng viết chậm rãi từng dòng, tất cả đều khiến đôi tay của bố mỏi rã rời. Nhiều buổi chiều khi trở về nhà, bố chỉ muốn nghỉ ngơi. Có lúc bố ngồi im rất lâu trước bàn học. Cây bút nằm trên bàn, cuốn vở mở ra, nhưng tay bố vẫn chưa nhấc bút lên. Cơ thể mệt, đôi tay mỏi, đầu óc cũng thấy nặng nề. Có những lúc bố tự hỏi, hôm nay mình nghỉ một ngày được không? Suy nghĩ đó xuất hiện rất tự nhiên, vì bố đã cố gắng rất nhiều trong ngày. Nhưng rồi bố lại nhớ đến con đường mình đã chọn. Nếu dừng lại một ngày, rồi ngày hôm sau lại dừng thêm một ngày nữa, thì rất nhanh mọi thứ sẽ quay trở lại như trước. Vì vậy, mỗi tối, sau khi nghỉ một lúc, bố lại ngồi vào bàn học. Đèn bàn bật sáng, không gian xung quanh trở nên yên tĩnh. Ngoài cửa sổ, màn đêm dần buông xuống. Bố mở sách ra, đọc từng đoạn, chậm rãi. Có những đoạn phải đọc lại 2 lần, có những bài tập phải suy nghĩ rất lâu. Rồi bố cầm bút lên, viết thêm vài dòng, dừng lại, xoa tay, rồi viết tiếp. Có những đêm bố không học được nhiều, chỉ đọc được vài trang sách, chỉ viết thêm một chút bài tập. Nhưng dù ít hay nhiều, bố vẫn học. Ngày hôm nay thêm một chút, ngày mai thêm một chút nữa. Không nhanh, không ồn ào, chỉ là những bước rất nhỏ. Nhưng những bước nhỏ đó cứ tiếp tục nối với nhau. Người bố nhìn con trai và mỉm cười. Ông nói nhẹ nhàng. Có những đêm bố chỉ học được rất ít thôi. Ông dừng lại một chút, nhưng bố không bỏ. Rồi ông nói chậm rãi. Mỗi ngày đọc thêm một chút, viết thêm một chút, hiểu thêm một chút. Ông khẽ gật đầu, chỉ cần không dừng lại. 10. Thành quả của sự kiên trì. Người bố dừng lại một lúc sau câu nói cuối. Căn phòng yên tĩnh. Cậu bé vẫn ngồi chăm chú nghe, gần như quên mất cuốn vở đang mở trước mặt. Người bố tiếp tục câu chuyện, giọng chậm rãi. Những ngày như vậy, cứ tiếp tục trong một thời gian rất dài. Không phải vài tuần, cũng không phải vài tháng, mà là nhiều năm. Mỗi ngày đến lớp, mỗi tối học bài, mỗi bài kiểm tra, mỗi trang vở, tất cả đều chậm hơn người khác, nhưng bố vẫn tiếp tục. Có những lúc bố cũng cảm thấy mệt mỏi. Có những lúc bố tự hỏi liệu mình có đi đúng con đường không? Nhưng rồi mỗi khi nhìn lại, bố nhận ra mình đã tiến thêm một bước. Trang vở hôm nay nhiều chữ hơn trang vở hôm qua. Bài học hôm nay hiểu hơn bài học hôm trước. Từng chút một, rất chậm, nhưng thật sự có tiến lên. Rồi đến một ngày, bố hoàn thành việc học của mình. Ngày nhận được kết quả đó, bố ngồi rất lâu. Không phải vì bất ngờ, mà vì bố nhớ lại tất cả những ngày trước đó. Những ngày tập viết lại từng chữ, những buổi sáng được đẩy xe lăn đến lớp, những ngày lạnh tay cứng lại vẫn cố viết, những bài kiểm tra viết chậm hơn mọi người, những đêm học bài khi cơ thể đã rất mệt. Tất cả những ngày đó, cuối cùng cũng dẫn đến ngày này. Sau khi hoàn thành việc học, bố bắt đầu nghĩ đến bước tiếp theo. Lúc đó bố biết rằng việc đi lại của mình sẽ luôn khó khăn. Vì vậy, bố tìm một con đường phù hợp với mình hơn. Một công việc có thể làm từ xa. Sau nhiều lần thử và học thêm, bố bắt đầu làm việc online bằng máy tính. Ban đầu cũng không dễ, có nhiều thứ phải học lại từ đầu. Nhưng lần này bố đã quen với một điều, cứ học từng chút một, cứ làm từng bước nhỏ. Dần dần mọi thứ bắt đầu ổn định. Bố có thể làm việc ngay tại nhà. Chiếc máy tính trước mặt trở thành nơi bố làm việc mỗi ngày. Người bố khẽ chỉ tay về phía chiếc bàn làm việc của mình. Con thấy chiếc máy tính kia không? Dạ, con có thấy ạ. Cậu bé gật đầu. Người bố mỉm cười.
đó là nơi bố làm việc bây giờ. Ông nói chậm rãi. Ngày trước bố từng nghĩ có những con đường mình sẽ không bao giờ đi được. Ông nhìn con trai, nhưng rồi bố nhận ra một điều. Ông nói nhẹ nhàng, chỉ cần mình kiên trì đủ lâu, con đường sẽ dần dần mở ra. 11. Quay lại hiện tại. Bài học cho con. Người bố kết thúc câu chuyện của mình. Căn phòng lại trở nên yên tĩnh. Ngoài cửa sổ, trời đã tối hẳn. Ánh đèn từ các ngôi nhà xung quanh lấp ló sau những tán cây. Cậu bé ngồi trước bàn học, hai tay đặt trên cuốn vở. Cậu không nói gì trong một lúc. Dạ. Người bố nhìn con trai. Ánh mắt ông hiền và bình tĩnh. Ông nói nhẹ nhàng. Đôi chân của bố yếu. Dạ. Ông khẽ đặt tay lên bánh xe của chiếc xe lăn. Vì vậy, có nhiều việc, bố phải cố gắng gấp đôi. Cậu bé nhìn xuống chiếc xe lăn, rồi nhìn lên bố. Dạ. Người bố đưa tay cầm cây bút chì đang nằm trên bàn của con. Ông xoay nhẹ cây bút trong tay, rồi đặt lại trước mặt cậu bé. Ông nói tiếp, giọng chậm và rõ. Nhưng sau tất cả những năm đó, bố học được một điều. Cậu bé nhìn cây bút. Người bố khẽ gõ nhẹ vào cuốn vở của con, rồi nói, không phải ai cũng đi nhanh như nhau. Ông dừng lại một chút. Có người đi rất nhanh, có người đi chậm hơn. Ông mỉm cười nhẹ. Nhưng nếu con không dừng lại, con vẫn sẽ đi rất xa. Cậu bé im lặng. Vâng ạ. Người bố nói câu cuối cùng, rất nhẹ. Chỉ cần kiên trì từng chút mỗi ngày. 12. Kết thúc. Một hành động nhỏ. Sau khi nghe bố nói xong, cậu bé vẫn ngồi im. Cậu nhìn xuống cuốn vở đang mở trước mặt. Những dòng chữ của cậu vẫn còn siêu vẹo. Có chữ hơi to, có chữ hơi lệch, có chữ bị tẩy đi rồi viết lại. Chữ của mình vẫn siêu vẹo quá, lại còn tẩy đi viết lại nữa. Cậu đưa tay chạm nhẹ vào trang vở, rồi nhìn cây bút chì đang nằm ngay trước mặt mình. Căn phòng lúc đó rất yên tĩnh. Người bố không nói thêm gì nữa. Ông chỉ ngồi bên cạnh, lặng lẽ nhìn con trai. Cậu bé suy nghĩ một lúc, mình sẽ thử lại lần nữa. Rồi cậu cầm cây bút lên, không nhanh, chỉ là một hành động rất nhỏ. Cậu cúi xuống trang vở, viết thêm một chữ, rồi thêm một chữ nữa. Nét chữ vẫn chưa đẹp, vẫn còn run run một chút. Nét này đưa lên, rồi kéo xuống. Nhưng lần này, cậu không dừng lại để than phiền. Cậu chỉ tiếp tục viết, chậm rãi, từng dòng một. Người bố nhìn con. Ông không nói gì, chỉ mỉm cười rất nhẹ. Bởi vì ông biết, điều quan trọng nhất đã xảy ra. Không phải là chữ viết đẹp ngay lập tức, không phải là viết thật nhanh, mà là con trai ông đã cầm bút lên lần nữa. Chữ tiếp theo, nét cong tròn, rồi kéo thẳng xuống. Ngoài cửa sổ, đêm đã xuống hẳn. Ánh đèn trong căn phòng nhỏ vẫn sáng. Trên bàn học, một cậu bé 7 tuổi đang chăm chú viết bài. Bên cạnh, người bố ngồi trên chiếc xe lăn lặng lẽ quan sát. Trong sự yên tĩnh của buổi tối đó, một bài học nhỏ vừa bắt đầu. Bài học về sức mạnh của sự kiên trì. Chào bạn, mình là Nguyễn Bắc Khanh, admin nhóm người khuyết tật trên Facebook với hơn 31.000 thành viên. Mình là một người cha phải ngồi xe lăn vì khuyết tất cả tay lẫn chân. Trên kênh Người Khuyết Tật Làm Cha, mình chia sẻ hành trình làm cha và đời sống của người khuyết tật.